Bạn có bao giờ tưởng tượng rằng chỉ một bữa ăn trong hoàng cung thời nhà Thanh cũng có thể tốn hàng trăm món, được chuẩn bị công phu trong suốt nhiều ngày liền? Đó không chỉ là một bữa ăn, mà là cả một nghi lễ về quyền lực, sự xa hoa và tinh hoa của cả một triều đại. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với hành trình ẩm thực. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến với kênh, đừng quên nhấn đăng ký để cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hấp dẫn phía sau mỗi món ăn nhé. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau ngược dòng thời gian, bước qua cánh cổng từ Cấm Thành để khám phá ẩm thực cung đình dưới triều Thanh, nơi từng món ăn đều mang dáng dấp của một tác phẩm nghệ thuật, được tạo ra chỉ để phục vụ cho những người quyền quý bậc nhất thiên hạ. Ẩm thực triều Thanh là sự kết hợp đầy khéo léo giữa phong vị Mãn Châu đặc trưng và truyền thống ẩm thực Hán tộc lâu đời. Những nguyên liệu được sử dụng trong các bữa tiệc hoàng cung luôn là hàng tuyển chọn, từ nhân sâm, nhung hương đến bào ngư, vi cá, hải sâm và các loại chim quý, thú rừng đều phải đảm bảo tươi, sạch, hiếm và có giá trị dưỡng sinh cao. Thậm chí, những loại rượu dùng để nấu ăn cũng không phải rượu thường mà là rượu hoa điêu lâu năm, chỉ được dùng trong các dịp trọng đại hoặc dành riêng cho nhà vua. Không chỉ dừng lại ở chất lượng nguyên liệu, sự cầu kỳ trong chế biến cũng khiến người ta không khỏi trầm trồ. Với các hoàng đế, đặc biệt là những vị vua như Càn Long, người nổi tiếng sành ăn và yêu nghệ thuật, mỗi bữa tiệc không chỉ để no bụng mà là nơi thể hiện sự uy quyền, lòng hiếu khách và đẳng cấp văn hóa của cả một đế chế. Và kỳ lạ thay, dù thời đại ấy đã lùi xa, dư âm của những món ăn từng dâng vua vẫn còn tồn tại cho đến hôm nay. Không ít món cung đình xưa đã bước ra khỏi tường thành cấm cung để xuất hiện trong các nhà hàng cao cấp, các dịp lễ Tết trọng đại, thậm chí là trong những bữa cơm gia đình mang tính hoài niệm. Ẩm thực cung đình triều Thanh không đơn thuần là để ăn ngon, mà còn là sự kết tinh của lịch sử, nghệ thuật và tâm huyết của cả một nền văn hóa. Và hành trình khám phá của chúng ta chỉ vừa mới bắt đầu. Để mở đầu cho hành trình tìm về những món ăn từng được dâng lên hoàng đế nhà Thanh, chúng ta sẽ đến với một tuyệt phẩm trứ danh, chính là Phật nhảy tường, một món ăn tiêu biểu cho sự tinh tế, xa hoa và phức tạp của ẩm thực cung đình triều Thanh. Nghe cái tên đã thấy kỳ lạ và đầy gợi mở, khiến bất kỳ ai lần đầu tiếp xúc cũng không khỏi tò mò. Vì sao lại là Phật và tại sao nhảy tường? Câu chuyện bắt nguồn từ vùng đất Phúc Kiến, nơi món ăn này ra đời cách đây hàng trăm năm, rồi từng bước bước chân vào hoàng cung, trở thành một trong những tuyệt phẩm được các vị vua nhà Thanh yêu thích bậc nhất. Tương truyền, tên gọi Phật nhảy tường bắt nguồn từ một giai thoại dân gian khi món ăn đang được hâm nóng bên trong một ngôi nhà. Hương thơm tỏa ra ngào ngạt, bay xa đến mức một nhà sư đang thiền tịnh ở chùa gần đó không kiềm được lòng, phải nhảy tường chạy tới để xin nếm thử. Câu chuyện ấy tuy có phần phóng đại, nhưng nó thể hiện rất rõ mức độ hấp dẫn khó cưỡng của món ăn này, một sự hòa quyện tinh túy giữa nhiều nguyên liệu quý, nấu bằng phương pháp cổ truyền vô cùng công phu. Phật nhảy tường là một món súp hầm, nhưng tuyệt đối không phải là một món súp bình thường. Mỗi phần ăn là một bản hòa tấu phức tạp của hơn 20 loại nguyên liệu cao cấp, bao gồm bào ngư, hải sâm, vi cá mập, sò điệp khô, nấm hương, nhân sâm, thịt gà, giò heo, hạt sen và đặc biệt là rượu Thiệu Hưng, thứ rượu gạo cổ truyền của vùng Giang Nam. Tất cả những nguyên liệu ấy được ngâm mềm, sơ chế kỹ lưỡng, rồi lần lượt được xếp vào trong một hũ sành nhỏ. Sau đó, người đầu bếp sẽ chế thêm nước dùng hầm từ xương và rượu hoa điêu, đậy kín bằng lá sen hoặc lá chuối, bịt kín bằng giấy dầu và đem trưng cách thủy trong nhiều giờ liền, thường từ 6 đến 8 tiếng, có khi đến cả ngày. Chính phương pháp nấu bịt kín, hầm lâu ấy đã tạo nên một món ăn có mùi thơm đậm đà nhưng không gắt, từng tầng hương vị tỏa ra chậm rãi và sâu lắng. Khi mở nắp hũ, khói nóng bốc lên cùng mùi thơm nồng nàn của rượu, hòa quyện cùng hương vị biển cả và núi rừng, đó là lúc món ăn hé lộ toàn bộ linh hồn của nó. Mỗi miếng thịt, mỗi lát bào ngư hay hạt sen đều mềm tan, béo ngậy, mang đậm dấu ấn thời gian và sự kiên nhẫn của người chế biến. Thưởng thức Phật nhảy tường cũng là một nghi lễ. Người ta không ăn vội, mà thưởng thức từng thìa, từ lớp trên xuống dưới, để cảm nhận sự khác biệt trong vị ngọt, độ mềm và cả hương thơm từ các nguyên liệu khác nhau. Với người xưa, đó không chỉ là món ăn để no lòng, mà còn là biểu tượng của phú quý, quyền lực và sự hưởng thụ đỉnh cao. Trong triều Thanh, món này thường chỉ xuất hiện trong các dịp đặc biệt như lễ mừng thọ của hoàng đế, đón tiếp sứ thần, hoặc khi hoàng hậu ban yến. Điều đặc biệt là dù trải qua hàng trăm năm, món ăn này không bị mai một mà vẫn tiếp tục sống trong lòng ẩm thực Trung Hoa hiện đại. Ở các nhà hàng cao cấp tại Bắc Kinh, Phúc Kiến, Thượng Hải hay thậm chí là Đài Loan và Hồng Kông, món Phật nhảy tường vẫn giữ nguyên vị thế là đại diện đẳng cấp của ẩm thực truyền thống. Giá mỗi phần có thể lên tới vài triệu, thậm chí hàng chục triệu đồng, tùy theo nguyên liệu sử dụng. Tuy nhiên, với nhiều thực khách, một lần được nếm thử món ăn từng làm lay động cả một nhà sư cũng là một trải nghiệm khó quên. Và như thế, hành trình khám phá ẩm thực triều Thanh bắt đầu bằng một món ăn không chỉ ngon mà còn đậm đà giai thoại, tinh tế trong chế biến và sang trọng trong từng thìa nước dùng.
Phật nhảy tường không đơn giản là món ăn, đó là minh chứng sống động cho sự sáng tạo, kỹ thuật nấu nướng đỉnh cao và niềm đam mê bất tận với nghệ thuật ẩm thực của người Trung Hoa cổ xưa. Một khởi đầu hoàn hảo cho chặng đường tìm hiểu những món ăn đã từng được hoàng đế ban thưởng và vẫn tiếp tục được người đời trân trọng cho đến hôm nay. Sau món Phật nhảy tường đầy truyền kỳ, hành trình khám phá ẩm thực cung đình Triều Thanh tiếp tục đưa chúng ta đến với một món ăn sang trọng và quyến rũ không kém, tôm hùm hấp rượu hoa điêu. Nếu Phật nhảy tường là bản giao hưởng từ biển sâu đến núi rừng, thì món tôm hùm này lại là khúc nhạc nhẹ nhàng nhưng đầy mê hoặc, nơi vị ngọt của thịt tôm hòa quyện cùng mùi thơm dịu dàng của rượu cổ truyền, tạo nên một trải nghiệm ẩm thực tinh tế đúng chất cung đình. Tôm hùm hấp rượu hoa điêu không có nguồn gốc từ một vùng cụ thể, nhưng nó được hoàn thiện và nâng tầm trong ẩm thực hoàng gia thời nhà Thanh. Khi các đầu bếp cung đình luôn tìm kiếm những cách chế biến nguyên liệu cao cấp sao cho giữ trọn hương vị tự nhiên nhất. Tôm hùm, loại hải sản đắt đỏ, có thịt ngọt và giàu dưỡng chất, vốn đã được xem là đặc sản, nhưng khi kết hợp với rượu hoa điêu, một loại rượu lên men lâu năm có mùi thơm thanh nhã, thì lại trở thành một món ăn không chỉ thỏa mãn vị giác mà còn gợi cảm xúc, đúng như phong cách ẩm thực tao nhã mà nhà Thanh đề cao. Phương pháp chế biến món ăn này tuy không cầu kỳ như nhiều món cung đình khác, nhưng lại đòi hỏi sự chuẩn xác cao. Tôm hùm sau khi được sơ chế kỹ lưỡng, chẻ lưng để ngấm gia vị, sẽ được ướp nhẹ với muối khoáng, gừng thái sợi, hành lá và rượu hoa điêu. Rượu hoa điêu ở đây không chỉ đóng vai trò khử mùi tanh mà còn là chìa khóa mở ra lớp hương vị tinh tế trong thịt tôm, giúp làm mềm từng thớ thịt, đồng thời kích thích hương thơm ngọt bùi tự nhiên. Sau khi ướp, tôm được đem hấp cách thủy ở nhiệt độ vừa phải, trong khoảng thời gian ngắn, để thịt vừa chín tới, không dai, không bở, một kỹ thuật tưởng đơn giản nhưng rất dễ thất bại nếu quá tay. Ngày nay, trong một số phiên bản hiện đại, đầu bếp còn thêm lòng trắng trứng đánh tan để tạo lớp bọt mềm bao quanh tôm khi hấp, hoặc thêm lòng đỏ trứng muối nghiền để tăng độ béo và chiều sâu vị giác, những biến tấu sáng tạo nhưng vẫn tôn trọng tinh thần nguyên bản của món ăn cung đình. Khi mở nắp sừng hấp, hơi nóng bốc lên mang theo mùi thơm nhẹ của rượu, quyện cùng hương biển mằn mặn và chút ngọt thanh từ thịt tôm khiến người ta không thể không suýt xoa. Món ăn thường được dọn ra trong đĩa dài, giữ nguyên hình dáng của con tôm, lớp vỏ óng ánh đỏ cam nổi bật giữa làn hơi mờ ảo, bên trên phủ thêm một chút hành tươi hoặc gừng lát. Thực khách thưởng thức món này không vội, mà nhẹ nhàng dùng tay bóc lớp vỏ, cảm nhận từng thớ thịt săn chắc, mọng nước, thấm đẫm hương thơm của rượu hoa điêu. Cái ngọt của tôm, cái nồng nhẹ của rượu, cái ấm của gừng và sự thanh mát từ hành tạo nên một tổng thể cân bằng, không nồng nàn quá, không nhạt nhòa, mà vừa đủ để đọng lại nơi đầu lưỡi. Trong chốn cung đình nhà Thanh, món tôm hùm hấp rượu hoa điêu thường xuất hiện trong các dịp tiệc tùng long trọng, bởi không chỉ vì giá trị của nguyên liệu, mà còn vì ý nghĩa tốt lành mà nó mang lại. Tôm, trong văn hóa Trung Hoa, tượng trưng cho sự sung túc, hưng thịnh, còn rượu hoa điêu lại là biểu trưng của sự tao nhã, thanh khiết. Khi kết hợp với nhau, món ăn như một lời chúc phúc, tinh tế mà tràn đầy thịnh vượng. Ngày nay, món tôm hùm hấp rượu hoa điêu vẫn là lựa chọn hàng đầu trong các nhà hàng cao cấp ở Trung Quốc, đặc biệt trong các tiệc cưới, yến tiệc hay dịp Tết Nguyên đán. Dù có rất nhiều cách chế biến tôm hùm hiện đại, nhưng cách hấp cùng rượu hoa điêu cổ truyền vẫn được ưa chuộng nhất, bởi nó giữ được cái hồn xưa cũ của ẩm thực cung đình, tinh giản, chuẩn mực và đầy khí chất. Với sự thanh thoát trong hương vị, sự tinh tế trong cách chế biến và nét sang trọng trong từng chi tiết trình bày, tôm hùm hấp rượu hoa điêu xứng đáng là một viên ngọc quý trong kho tàng mỹ vị Triều Thanh. Và cũng chính món ăn này sẽ tiếp tục đưa chúng ta đi sâu hơn vào thế giới đầy mê hoặc của những món ăn từng được phục vụ trong chốn cung vàng điện ngọc, nơi mà từng bữa ăn là một bản giao hưởng nghệ thuật đích thực. Tiếp tục hành trình khám phá ẩm thực cung đình Triều Thanh, chúng ta sẽ dừng chân trước một món ăn thể hiện rõ nét nhất tinh thần xa hoa và tinh tế của thời đại này, bào ngư hầm vi cá. Đây không chỉ đơn thuần là một món ăn mà còn là biểu tượng của sự giàu có, quyền lực và kỹ nghệ bếp núc đỉnh cao mà các ngự trù dưới triều đình nhà Thanh đã dày công bồi đắp. Bào ngư và vi cá, hai nguyên liệu chính của món ăn, đều là những thành phẩm quý hiếm và xa xỉ bậc nhất trong ẩm thực truyền thống Trung Hoa. Trong thời phong kiến, việc sở hữu những nguyên liệu như vậy đã là đặc quyền của tầng lớp hoàng tộc và quan lại cao cấp. Vi cá mập, hay còn gọi là sụn vây cá, được xem là báu vật của biển cả, bởi quá trình sơ chế và làm sạch vây cá vô cùng công phu, mất thời gian và đòi hỏi kỹ thuật điêu luyện. Trong khi đó, bào ngư, một loại hải sản thân mềm sống bám vào đá ở vùng biển sâu, lại nổi tiếng với hương vị ngọt tự nhiên và độ dai mềm vừa phải, được mệnh danh là hải vị hoàng kim trong văn hóa ẩm thực Á Đông. Món bào ngư hầm vi cá được biết đến như một ngự thiện, món ăn dành cho vua chúa trong các dịp đại lễ hoặc yến tiệc long trọng. Không chỉ cầu kỳ trong việc lựa chọn nguyên liệu, quá trình chế biến cũng yêu cầu độ chính xác tuyệt đối.
Vi cá sau khi được ngâm nở và làm sạch sẽ được hấp hoặc hầm sơ để làm mềm. Sau đó kết hợp với bào ngư đã được hầm riêng trong nước dùng gà hoặc nước dùng từ xương heo và gà ác trong nhiều giờ. Cốt lõi của món ăn nằm ở nước dùng, phải trong, ngọt thanh, sánh nhẹ mà vẫn giữ được hương vị đậm đà từ các nguyên liệu tự nhiên. Khi kết hợp bào ngư và vi cá vào nồi hầm, người đầu bếp còn thêm vào một ít rượu thiệu hưng hoặc hoa điêu cùng một chút nấm đông cô để tăng hương và làm dịu vị tanh tự nhiên từ hải sản. Sau đó, tất cả được tiếp tục hầm chung trong lửa nhỏ cho đến khi các thành phần hòa quyện vào nhau, không quá nhiều nhưng đủ độ mềm để tan nhẹ trong miệng. Hương vị của món bào ngư hầm vi cá là một trải nghiệm đẳng cấp, cái dai nhẹ nhưng mềm mịn của vi cá, cái chắc và ngọt đậm của bào ngư, hòa cùng nước dùng sánh mượt mang mùi thơm phảng phất của rượu nếp và nấm hương, tất cả như bản hòa tấu ngọt ngào trên đầu lưỡi. Đây là món ăn không vội thưởng thức. Trong cung đình xưa, người ta dùng muỗng sứ trắng, nhẹ nhàng múc từng thìa nhỏ, vừa ăn vừa cảm nhận lớp hương vị nhiều tầng, như một cách để thể hiện đẳng cấp trong nghệ thuật ẩm thực và phẩm cách của người dùng bữa. Dù thời đại phong kiến đã qua đi, bào ngư hầm vi cá vẫn giữ nguyên vị thế cao lương mỹ vị trong ẩm thực Trung Hoa hiện đại. Món ăn này thường được phục vụ trong các nhà hàng cao cấp, khách sạn 5 sao và đặc biệt là trong các dịp lễ trọng đại như cưới hỏi, đón tiếp nguyên thủ hay các sự kiện long trọng mang tính biểu tượng. Ở Hồng Kông, Thượng Hải, Bắc Kinh hay Đài Loan, món ăn này vẫn thường xuyên xuất hiện trong các thực đơn yến tiệc, không chỉ như một món ngon mà còn như lời khẳng định vị thế và lòng hiếu khách của người chủ tiệc. Ngày nay, người ta có thể thấy nhiều phiên bản biến tấu của món ăn này, thêm hải sâm, nấm quý, thậm chí cả tổ yến để tăng độ phong phú và giá trị dinh dưỡng. Tuy nhiên, phiên bản cổ truyền từ thời Thanh, chỉ với vi cá, bào ngư và nước dùng hầm kỹ, vẫn được xem là chuẩn mực tinh túy nhất, bởi sự tinh giản ấy chính là nền tảng làm nên độ thanh khiết và tinh tế cho món ăn. Với tất cả những giá trị về hương vị, dinh dưỡng và văn hóa, bào ngư hầm vi cá xứng đáng là một chương quan trọng trong câu chuyện ẩm thực cung đình, nơi từng món ăn không chỉ là sự thưởng thức mà còn là lời kể lại về một thời vàng son trong lịch sử Trung Hoa. Hành trình khám phá ẩm thực cung đình triều Thanh tiếp tục đưa chúng ta đến với một món ăn vừa giản dị lại vừa tinh tế, mang trong mình tinh hoa từ gian bếp hoàng cung, gà nướng mật ong kiểu cung đình. Khác với những món ăn xa hoa, dùng nguyên liệu hiếm như bào ngư hay vi cá, món gà nướng này từng là một phần trong bữa ăn thường nhật của hoàng gia. Đặc biệt được các vị hoàng đế và phi tần yêu thích bởi hương vị đậm đà, lớp da óng ánh mật ong và kỹ thuật nướng công phu đạt đến độ hoàn hảo. Nguồn gốc của món ăn này có thể truy về triều đại Khang Hy hoặc Càn Long, khi người đầu bếp trong Tử Cấm Thành bắt đầu sáng tạo ra nhiều biến thể từ các nguyên liệu quen thuộc. Gà là một loại thực phẩm phổ biến, tượng trưng cho sự thịnh vượng, may mắn và đoàn viên trong văn hóa Trung Hoa. Nhưng để món gà trở thành đặc sản trong yến tiệc hoàng cung, người đầu bếp phải biết cách nâng tầm hương vị, và thế là gà nướng mật ong kiểu cung đình ra đời. Kết hợp giữa sự ngọt thanh của mật ong rừng và vị đậm đà của các loại gia vị đặc chế. Phương pháp chế biến món ăn này thể hiện rõ tinh thần cầu kỳ và tỉ mỉ của ẩm thực cung đình. Trước hết, gà được chọn phải là loại gà ta non, da mỏng, thịt chắc nhưng không quá dai. Sau khi làm sạch, gà được ướp với một hỗn hợp gia vị bao gồm nước tương, rượu thiệu hưng, hoa hồi, quế, gừng, hành và đặc biệt là mật ong nguyên chất, loại mật thu từ rừng phía Nam, có hương thơm thoảng vị hoa dại. Gà sẽ được ướp trong ít nhất 12 tiếng để thấm đều, sau đó phơi gió nhẹ để phần da khô lại, giúp khi nướng lên đạt độ giòn rụm hoàn hảo. Khâu nướng là nơi nghệ thuật đạt đến cao trào. Gà được treo lên lò đất, dùng than hồng cháy đều, không quá lớn lửa để da gà không bị cháy xém. Trong quá trình nướng, người đầu bếp phải quét lớp mật ong lên liên tục nhiều lần, mỗi lần cách nhau vài phút để tạo nên lớp da mỏng, bóng và có màu nâu vàng óng ả như phủ sơn mài. Bên trong, thịt gà chín mềm, mọng nước, thấm đều vị ngọt nhẹ của mật và mùi thơm từ các loại gia vị cổ truyền. Khi thưởng thức, món ăn không cần kèm nước chấm vì chính lớp da và phần thịt đã đủ đậm đà, nhưng nếu cầu kỳ hơn, có thể dùng kèm một chén muối tiêu chanh nhẹ hoặc tương ớt lên men kiểu cung đình. Món ăn này không chỉ hấp dẫn về hương vị mà còn về ý nghĩa văn hóa. Trong các bữa tiệc hoàng gia, gà nướng mật ong thường xuất hiện như món chính, tượng trưng cho sự trọn vẹn và ấm cúng. Dưới triều Thanh, đây còn là món ăn được chuẩn bị trong các dịp lễ Tết, lễ Khánh Thành hay Chúc Thọ, vừa mang tính truyền thống, vừa thể hiện sự quan tâm đến sức khỏe và khẩu vị của người dùng. Cho đến ngày nay, gà nướng mật ong kiểu cung đình vẫn giữ nguyên vị trí trong lòng những ai yêu thích ẩm thực Trung Hoa. Nhiều nhà hàng nổi tiếng tại Bắc Kinh,
Thượng Hải và cả Đài Bắc vẫn phục vụ món ăn này với công thức gần như nguyên bản. Thậm chí, ở nhiều nơi, món gà nướng còn được biến tấu với các loại mật như mật long nhãn, mật táo đỏ hoặc thêm lớp phủ hạt mè rang để tăng thêm độ thơm và hấp dẫn thị giác. Tuy nhiên, phiên bản truyền thống từ thời Thanh vẫn được xem là chuẩn mực, là cái gốc để mọi biến thể hiện đại phải hướng về. Trong chuyến hành trình khám phá ẩm thực Triều Thanh, món gà nướng mật ong chính là lát cắt giản dị nhưng đậm đà, gợi mở một phần đời sống hoàng cung không chỉ xa hoa mà còn đầy tinh tế. Một món ăn tưởng chừng như quen thuộc, nhưng nhờ bàn tay tài hoa của ngự chủ đã trở thành biểu tượng của nghệ thuật ẩm thực cung đình cổ xưa, thanh lịch, chuẩn mực và đậm đà văn hóa. Tiếp tục hành trình khám phá ẩm thực cung đình Triều Thanh, chúng ta cùng dừng chân trước một món ăn vừa mang nét hào sảng của Thảo Nguyên, vừa toát lên sự trang nhã trong cách thưởng thức của giới quý tộc, đó chính là lẩu cung đình kiểu Mông Cổ. Không chỉ đơn thuần là một món lẩu làm ấm lòng trong tiết trời giá lạnh, món ăn này còn là sự kết tinh giữa phong cách ẩm thực du mục và sự tinh tế trong chế biến, phục vụ của Hoàng cung nhà Thanh. Nó không chỉ làm no lòng mà còn làm ấm trái tim của bao thế hệ hoàng đế và quý nhân trốn cung đình. Nguồn gốc của món lẩu này xuất phát từ vùng Thảo Nguyên Mông Cổ, nơi người dân du mục từ lâu đã biết dùng nồi kim loại đun sôi nước để thả vào các loại thịt, xương và rau củ, tạo ra món ăn vừa nhanh gọn vừa đủ dinh dưỡng. Khi triều đại nhà Thanh, vốn do người Mãn Châu lập nên, lên ngôi và thống trị toàn cõi Trung Hoa, họ đã mang theo cả thói quen ăn uống vùng Bắc Á. Từ đó, món lẩu Mông Cổ được đưa vào Tử Cấm Thành, được các ngự chủ cung đình nâng tầm thành một món ăn quý tộc, mang tên gọi mới, lẩu cung đình kiểu Mông Cổ. Điểm đặc biệt đầu tiên của món ăn này nằm ở nồi lẩu bằng đồng truyền thống, có ống khói ở giữa để giữ lửa bằng than hồng. Không giống các loại lẩu thông thường, nồi đồng giữ nhiệt lâu và tỏa hơi đều, giúp nước dùng luôn sôi nhẹ và giữ được hương vị nguyên bản của các nguyên liệu cao cấp. Nước dùng của lẩu cung đình được ninh kỹ từ xương bò, xương cừu và gà, kết hợp cùng thảo dược như kỳ tử, táo tàu, hoài sơn, đinh hương, tạo ra vị ngọt thanh nhưng dày, mùi thơm tròn đầy, không quá béo nhưng lại vô cùng đậm đà. Nguyên liệu dùng để nhúng lẩu cũng phản ánh rõ nét sự xa hoa của ẩm thực cung đình. Những lát thịt cừu non thái mỏng như giấy, mềm mại và giàu dưỡng chất, thường được lựa chọn từ giống cừu nuôi đặc biệt tại vùng nội Mông. Ngoài ra, trong các yến tiệc lớn, người ta còn cho thêm bào ngư, nấm tuyết, tôm hùm, sâm núi và nhiều loại rau quý hiếm chỉ trồng được ở vùng núi phía Bắc. Sự đa dạng về nguyên liệu tạo nên một nồi lẩu không chỉ ngon miệng mà còn được xem là bài thuốc dưỡng sinh cho các bậc đế vương. Khi thưởng thức, lẩu cung đình không bao giờ ăn một cách vội vàng. Mỗi thành viên trong bàn tiệc đều có bát riêng, nước chấm riêng, thường là hỗn hợp gồm vừng, tỏi, hành lá, nước tương đậm đặc và dầu mè. Đặc biệt, người xưa còn dùng rượu thiệu hưng hoặc rượu hoa điêu để uống kèm trong khi ăn lẩu, giúp kích thích vị giác và giữ ấm cơ thể. Không khí quanh bàn lẩu không ồn ào náo nhiệt như dân gian, mà nhẹ nhàng, khoan thai, phản ánh lối sống trầm ổn và thanh tao trong chốn hoàng cung. Trải qua hàng trăm năm, lẩu cung đình kiểu Mông Cổ vẫn giữ được vị thế đặc biệt trong lòng người dân Trung Hoa. Ngày nay, không chỉ có mặt trong các nhà hàng truyền thống ở Bắc Kinh hay Hâu Hót, món lẩu này còn được phục dựng trong các nhà hàng cao cấp, mô phỏng lại đúng kiểu cách cung đình xưa, từ nồi lẩu, bàn tiệc đến cả trang phục phục vụ. Ở nhiều thành phố lớn như Thượng Hải hay Quảng Châu, những buổi tiệc lẩu cung đình còn trở thành trải nghiệm văn hóa cho khách du lịch. Có thể nói, lẩu cung đình kiểu Mông Cổ không chỉ là món ăn để no bụng, mà còn là một biểu tượng văn hóa, nơi giao thoa giữa Thảo Nguyên và Kinh Thành, giữa tinh thần hào sảng và nghệ thuật tinh tế. Mỗi làn khói lẩu bốc lên là một lát cắt của lịch sử, một phần ký ức của triều đại từng là đỉnh cao quyền lực phương Đông. Và trong chuyến hành trình khám phá ẩm thực Triều Thanh hôm nay, món lẩu này chính là minh chứng cho việc, dù thời gian có trôi đi, những giá trị ẩm thực đích thực vẫn mãi trường tồn. Trên bàn yến tiệc của triều đình nhà Thanh, không chỉ có những món cao lương mỹ vị cầu kỳ, nhiều công đoạn, mà đôi khi, sự tinh tế lại đến từ những món ăn tưởng chừng đơn giản, nhưng mang hương vị khó quên. Sò điệp hấp miến tỏi là một minh chứng tiêu biểu cho điều đó,
một món ăn tiếp theo trong chuyến hành trình khám phá ẩm thực Triều Thanh mà chúng ta không thể bỏ qua. Món ăn này vốn có nguồn gốc từ vùng duyên hải phía Nam Trung Quốc, nơi hải sản tươi ngon luôn dồi dào quanh năm. Sò điệp với thịt trắng ngà, thơm ngọt và kết cấu mềm mại, từ lâu đã được coi là loại hải sản cao cấp trong ẩm thực truyền thống. Thời nhà Thanh, nhờ hệ thống vận chuyển thủy bộ phát triển và sự ưu tiên của triều đình dành cho các món đặc sản vùng miền, sò điệp được chuyển từ các tỉnh duyên hải như Phúc Kiến, Quảng Đông vào cung, trở thành một nguyên liệu quen thuộc trong nhiều buổi thiết đãi long trọng. Các ngự chủ của Tử Cấm Thành đã không ngừng sáng tạo để biến loại hải sản này thành một phần trong thực đơn hoàng gia. Và trong đó, sò điệp hấp miến tỏi đã chiếm trọn cảm tình bởi sự hài hòa tuyệt đối giữa hương vị và cách trình bày. Phương pháp chế biến món ăn này tưởng như đơn giản, nhưng chính sự chuẩn xác trong từng bước lại làm nên đẳng cấp của món ăn cung đình. Sò điệp tươi sống được tách vỏ cẩn thận, giữ nguyên phần thịt cùng nước trong vỏ để giữ độ ngọt tự nhiên. Miến, loại được làm từ đậu xanh cao cấp, ngâm mềm rồi xếp gọn lên trên phần sò. Tỏi được giã nhuyễn, phi vàng cùng một ít dầu thực vật để dậy mùi thơm mà không bị gắt, sau đó rưới đều lên trên từng con sò. Một vài lát ớt đỏ, hành lá thái nhỏ, thêm chút nước tương hoặc rượu hoa điêu, tất cả cùng hòa quyện tạo thành lớp gia vị thấm đẫm, bao bọc lấy miếng sò trắng ngà. Khi đem hấp chín vừa tới, hương tỏi bốc lên thơm lừng, hòa với vị ngọt dịu của sò điệp tươi, miến mềm dai thấm nước sốt đậm đà, khiến bất kỳ ai cũng khó có thể cưỡng lại. Đây chính là điểm khiến món ăn này trở nên đặc biệt, sự tương phản trong kết cấu, sự phối hợp giữa hương vị biển cả với gia vị đậm chất phương Đông, tất cả hòa quyện mà không lấn át nhau. Cách thưởng thức sò điệp hấp miến tỏi cũng nói lên nét tinh tế của văn hóa cung đình. Mỗi con sò được đặt trên vỏ của chính nó, như một chén sứ tự nhiên, vừa đẹp mắt, vừa tiện dùng. Trong các bữa tiệc, món này thường được dọn theo số lẻ, 5 hoặc 7 con, tượng trưng cho sự may mắn và thịnh vượng. Thực khách sẽ dùng thìa nhỏ xúc cả phần miến và thịt sò trong một lần để cảm nhận đầy đủ vị ngọt, vị bùi và dư âm tỏi thoảng trong cổ họng sau khi nuốt. Ngày nay, sò điệp hấp miến tỏi vẫn là món ăn được yêu thích trong các nhà hàng cao cấp tại Trung Quốc, Hồng Kông, Đài Loan và khắp châu Á. Dù không còn giới hạn trong khuôn khổ cung đình, nhưng món ăn này vẫn giữ nguyên sự sang trọng và tinh tế vốn có. Nhiều đầu bếp hiện đại còn biến tấu thêm nguyên liệu như trứng muối, phô mai hoặc bơ tỏi. Tuy nhiên phiên bản truyền thống, sò điệp tươi, miến mềm, tỏi thơm nồng vẫn luôn là lựa chọn ưu tiên trong những dịp đặc biệt. Với món sò điệp hấp miến tỏi, chúng ta thấy rõ một khía cạnh quan trọng của ẩm thực Triều Thanh. Không chỉ là kỹ thuật cầu kỳ hay nguyên liệu quý hiếm, mà còn là sự thấu hiểu tinh tế trong cách kết hợp vị và tâm lý người thưởng thức. Đây chính là linh hồn của ẩm thực cung đình, nơi món ăn là nghệ thuật, là biểu tượng của sự chăm chút, trân trọng và hài hòa. Tiếp nối chuyến hành trình khám phá ẩm thực cung đình Triều Thanh, chúng ta đến với một món ăn vừa quý hiếm, vừa mang đậm giá trị dưỡng sinh, nhân sâm hầm bồ câu. Đây không chỉ là một món ăn, mà còn là sự kết hợp kỳ diệu giữa y học cổ truyền và tinh hoa ẩm thực cung đình, nơi từng nguyên liệu đều được lựa chọn kỹ càng, không chỉ để làm hài lòng vị giác, mà còn để chăm sóc sức khỏe bậc đế vương. Nguồn gốc của món ăn này có thể truy về thời kỳ đầu nhà Thanh, khi việc chăm sóc thể chất cho hoàng đế và các thành viên hoàng tộc không chỉ nằm ở thảo dược hay thuốc bắc, mà còn được lồng ghép khéo léo vào trong từng bữa ăn hàng ngày. Nhân sâm, loại dược liệu quý báu đứng đầu trong thượng phẩm của y học Đông y, được xem là vua trong các loại thuốc bổ, có tác dụng đại bổ nguyên khí, tăng cường sức đề kháng và phục hồi sinh lực. Trong khi đó, thịt bồ câu, đặc biệt là loại bồ câu non, lại mềm, ngọt, dễ tiêu và được đánh giá là cực kỳ bổ dưỡng, rất phù hợp với những người cần hồi phục thể trạng. Sự kết hợp giữa hai nguyên liệu này, dưới bàn tay tài hoa của các ngự chủ, đã tạo nên một món ăn cung đình vừa thanh nhã, vừa đầy sức mạnh chữa lành. Phương pháp chế biến món nhân sâm hầm bồ câu trong triều đình đòi hỏi sự tỉ mỉ và chính xác cao. Bồ câu được chọn phải là loại non, vừa đủ lớn để có độ ngọt thịt nhưng chưa quá già khiến thịt bị dai. Sau khi làm sạch, phần da và nội tạng được xử lý cẩn thận để giữ trọn hương vị tự nhiên. Nhân sâm được ngâm sơ qua nước ấm, sau đó thái lát mỏng để dễ dàng tiết tinh chất trong quá trình hầm. Ngoài ra, các nguyên liệu phụ đi kèm như táo đỏ, kỳ tử, hoài sơn, đôi khi có thêm hạt sen hoặc nấm đông cô khô, đều được cân nhắc kỹ lưỡng về mặt tương sinh trong dược lý học cổ truyền. Tất cả nguyên liệu được xếp gọn vào một thố sứ hoặc nồi đất, đổ nước dùng gà hoặc nước lọc đã đun sôi. Sau đó đem chưng cách thủy trong thời gian dài, thường từ 3 đến 5 tiếng, để giữ nguyên hương vị và dược tính. Món ăn khi hoàn thành có mùi thơm đặc trưng của nhân sâm hòa quyện với vị ngọt thanh của bồ câu, tạo nên một tổng thể vừa thanh đạm, vừa sâu lắng. Thịt bồ câu mềm tan trong miệng, còn nước dùng thì sóng sánh, nhẹ nhàng nhưng cực kỳ giàu dưỡng chất, mang lại cảm giác ấm bụng, sảng khoái và khỏe khoắn ngay sau khi thưởng thức. Vào thời Triều Thanh, món này thường được dâng lên trong các dịp đặc biệt
như khi hoàng đế bị cảm, mệt mỏi hoặc sau những chuyến tuần du dài ngày. Đây cũng là món ăn đặc biệt dành cho các phi tần trong hậu cung nhằm phục hồi nhan sắc và thể lực. Cách thưởng thức món này cũng rất kín đáo và trang trọng, thường được chia thành từng phần nhỏ, ăn kèm với cháo trắng hoặc bánh hấp, giúp cơ thể hấp thụ tối đa tinh chất của từng nguyên liệu. Ngày nay, nhân sâm hầm bồ câu vẫn được ưa chuộng tại nhiều nhà hàng cao cấp ở Trung Quốc, Hồng Kông và Hàn Quốc, nơi nhân sâm cũng là biểu tượng của sự trường thọ và sức khỏe. Mặc dù không còn là món ăn dành riêng cho hoàng tộc, nhưng giá trị dưỡng sinh và sự công phu trong chế biến vẫn khiến món ăn này giữ nguyên hào quang của một thời xa hoa. Đặc biệt, nhiều phiên bản hiện đại còn được bổ sung thêm các loại sâm Hàn Quốc, sâm núi Tây Tạng hoặc các dược liệu cao cấp khác, tạo nên sự giao thoa thú vị giữa truyền thống và sáng tạo. Nhân sâm hầm bồ câu, với lịch sử lâu đời và giá trị dinh dưỡng cao, chính là minh chứng cho tinh thần cầu kỳ, chu đáo trong ẩm thực Triều Thanh. Đó không chỉ là một bữa ăn, mà là một nghi lễ nhỏ của sự trân trọng dành cho sức khỏe, vị giác và nghệ thuật sống của cả một thời đại. Món cá sóc là món ăn tiếp theo trong chuyến hành trình khám phá ẩm thực Triều Thanh và cũng là một đại diện tiêu biểu cho sự tinh tế, công phu và sáng tạo trong nghệ thuật nấu nướng cung đình xưa. Ra đời từ vùng Tô Châu, một trong những trung tâm ẩm thực lớn của Trung Hoa, món ăn này nhanh chóng vượt qua ranh giới địa phương để bước chân vào hoàng cung, trở thành một phần của yến tiệc triều đình thời nhà Thanh, nơi những giá trị thẩm mỹ và hương vị đều được nâng tầm lên đến mức gần như tuyệt đối. Nguồn gốc của món cá sóc gắn liền với nghệ thuật ẩm thực Tô Bảng, một trường phái nổi tiếng với những món ăn có vị thanh đạm, chú trọng đến vẻ đẹp trình bày và sự cân bằng về khẩu vị. Theo truyền thuyết, món ăn được đặt tên cá sóc bởi khi hoàn thiện, phần thịt cá xòe ra như đuôi của một con sóc đang vươn mình. Còn tiếng nổ lách tách khi dưới nước sốt nóng lên thân cá chiên giòn lại khiến người ta liên tưởng đến âm thanh của sóc chạy trên cành cây khô. Chính sự giao hòa giữa hình, sắc và âm thanh này đã khiến món ăn trở nên đặc biệt và xứng đáng có mặt trong những bàn tiệc dành cho bậc quân vương. Cá được chọn để chế biến thường là cá vực hoặc cá quế tươi, thịt ngọt và ít xương răm. Sau khi làm sạch, đầu bếp tiến hành rạch thịt dọc hai bên thân cá theo một kỹ thuật đặc biệt để tạo hình vảy cá xòe nở đều khi chiên. Cá sau đó được lăn qua một lớp bột mỏng rồi chiên ngập dầu đến khi lớp ra ngoài vàng giòn, trong khi phần thịt bên trong vẫn giữ được độ mềm và ngọt. Cuối cùng, phần nước sốt gồm giấm, đường, nước tương, tương cà, gừng, tỏi và đôi khi cả rượu hoa điêu được nấu lên thành một hỗn hợp sánh đặc. Rồi dưới đều lên mình cá vừa chiên, tạo nên một lớp áo bóng loáng, bắt mắt và đầy hấp dẫn. Hương vị của món cá sóc là sự hòa quyện giữa chua, ngọt và một chút cay nồng nhẹ, rất đặc trưng của ẩm thực vùng Giang Nam. Lớp ngoài giòn rụm tương phản với phần thịt cá mềm ngọt bên trong, kết hợp cùng nước sốt đậm đà tạo nên cảm giác phong phú, trọn vẹn cho vị giác. Đối với người xưa, việc thưởng thức món ăn này không chỉ là cảm nhận hương vị mà còn là một trải nghiệm nghệ thuật, từ thị giác, thính giác đến vị giác đều được chăm chút đến từng chi tiết. Vào thời Triều Thanh, cá sóc thường được phục vụ trong các buổi yến tiệc lớn hoặc dâng lên hoàng đế trong dịp lễ Tết. Món ăn thể hiện sự khéo léo và công phu của ngự chủ, những đầu bếp tài hoa chuyên phục vụ trong cung đình, đồng thời cũng phản ánh sự tinh tế của nền văn hóa ẩm thực hoàng tộc lúc bấy giờ. Ngày nay, dù không còn mang dáng vẻ cung đình trang nghiêm, cá sóc vẫn là món ăn nổi bật trong các nhà hàng cao cấp tại Trung Quốc, đặc biệt là ở Tô Châu, Thượng Hải và Bắc Kinh. Thậm chí, nhiều nhà hàng quốc tế cũng đưa món này vào thực đơn như một biểu tượng của ẩm thực Trung Hoa truyền thống. Việc thưởng thức cá sóc hiện nay cũng có đôi chút khác biệt so với thời cổ. Trong nhiều phiên bản hiện đại, nước sốt có thể được thêm nguyên liệu như dứa, ớt chuông hay nấm để tăng màu sắc và hương vị. Tuy nhiên, những phiên bản này vẫn giữ nguyên tinh thần cốt lõi của món ăn gốc, một sự kết hợp hoàn hảo giữa nghệ thuật chế biến và tinh thần lễ nghi cổ truyền. Nhìn lại lịch sử của cá sóc, ta có thể thấy đây không chỉ là một món ăn, mà còn là một phần ký ức sống động về văn hóa cung đình, nơi mỗi món ăn đều mang theo cả một câu chuyện về sự sáng tạo, tài hoa và tinh thần cầu kỳ trong nghệ thuật nấu nướng. Và hôm nay, qua từng khung hình món cá sóc lại một lần nữa được tái hiện để chúng ta cùng cảm nhận hương vị xưa, đậm chất hoàng cung. Tiếp nối hành trình khám phá ẩm thực cung đình Triều Thanh, hôm nay chúng ta sẽ dừng chân trước một món ăn vừa độc đáo về hình thức, vừa công phu đến ngỡ ngàng trong cách chế biến, 3 tầng vịt. Nghe tên đã thấy tò mò, nhưng khi tận mắt chứng kiến quá trình chuẩn bị và thưởng thức, mới thật sự cảm nhận được sự tinh tế và sáng tạo trong nghệ thuật ẩm thực cung đình thời xưa. Món ăn này được xem là một trong những biểu tượng ẩm thực hoàng gia,
thể hiện rõ nét tinh thần trọng hình thức, cầu kỳ trong chi tiết của triều đình Mãn Thanh. Điểm đặc biệt và cũng là lý do cái tên 3 tầng ra đời, chính là cấu trúc độc nhất vô nhị của món ăn, một con chim cút nhỏ được làm sạch, tẩm ướp rồi nhét vào bụng một con vịt có kích thước vừa phải. Sau đó, toàn bộ hai lớp này lại tiếp tục được nhồi vào bên trong một con vịt lớn hơn. Từng lớp thịt, từng tầng hương vị được sắp đặt chặt chẽ, tạo nên một cấu trúc lớp lang giống như một tác phẩm nghệ thuật ẩm thực sống động. Nguyên liệu làm nên món ăn này đều là những loại thực phẩm tuyển chọn, đảm bảo độ tươi ngon và chất lượng tuyệt đối. Chim cút được lựa chọn phải là loại non, thịt mềm và ngọt. Vịt nhồi bên ngoài là loại vịt béo, da mỏng, thịt chắc nhưng không dai, thường được nuôi bằng phương pháp truyền thống. Trong một số phiên bản cầu kỳ hơn, bên trong chim cút còn được nhồi thêm nhân, có thể là trứng muối, gạo nếp trộn lạp xưởng hoặc hỗn hợp thịt băm và hạt sen, tạo thêm lớp hương vị phong phú và kết cấu đa dạng khi ăn. Phương pháp chế biến món này đòi hỏi sự tỉ mỉ tuyệt đối. Sau khi hoàn tất các lớp nhồi, toàn bộ tác phẩm được khâu kín và hầm trong nhiều giờ đồng hồ cùng các loại gia vị như gừng, hành, rượu hoa điêu và thảo mộc. Lửa phải luôn được giữ ở mức vừa phải để đảm bảo thịt từ trong ra ngoài đều chín mềm, ngọt và đậm đà. Khi món ăn được dọn lên, người đầu bếp sẽ dùng dao cắt từng lớp để lộ ra cấu trúc 3 tầng rõ ràng, khiến thực khách không khỏi trầm trồ. Mỗi miếng cắt ra là một sự kết hợp hoàn hảo giữa vị ngọt béo của thịt vịt, vị mềm thơm của chim cút và hương thơm dịu nhẹ của nhân bên trong, tất cả hòa quyện trong lớp nước sốt nâu óng, đậm đà và giàu dưỡng chất. Cách thưởng thức món 3 tầng vịt cũng không kém phần tinh tế. Trong bữa tiệc cung đình xưa, món này thường được dọn ở phần giữa của yến tiệc như một điểm nhấn thẩm mỹ và khẩu vị. Mỗi người chỉ được thưởng thức một phần nhỏ, vừa đủ để cảm nhận sự tinh túy mà không làm át đi các món khác. Ngày nay, món ăn này đôi khi vẫn xuất hiện trong các nhà hàng chuyên ẩm thực cung đình tại Trung Quốc, đặc biệt ở Bắc Kinh hoặc Tô Châu, nơi vẫn còn lưu giữ nhiều tinh hoa ẩm thực triều Thanh. Tuy không phổ biến như các món ăn đường phố, nhưng với giới sành ăn, đây vẫn là một món quý hiếm, tượng trưng cho sự xa hoa, tài hoa và truyền thống hoàng tộc. Không chỉ là một món ăn, 3 tầng vịt còn là sự kết tinh của mỹ học, kỹ thuật và tinh thần tôn vinh ẩm thực thời phong kiến. Qua bao thế kỷ, món ăn này vẫn giữ nguyên giá trị văn hóa và nghệ thuật của nó, là một lát cắt quý báu trong bức tranh ẩm thực cổ đại Trung Hoa mà chúng ta đang cùng nhau khám phá. Khép lại chuyến hành trình khám phá những tinh hoa ẩm thực triều Thanh, chúng ta đến với món tráng miệng thanh tao và quý giá bậc nhất trong yến tiệc cung đình xưa, tổ yến trưng hạt sen. Không giống những món ăn chính cầu kỳ trong chế biến hay bùng nổ trong hương vị, món ăn này lại là một nốt trầm dịu dàng, thể hiện rõ triết lý ẩm thực dưỡng sinh được đề cao trong văn hóa ẩm thực hoàng tộc Trung Hoa. Tổ yến từ lâu đã được xem là vàng trắng của phương Đông, là sản vật quý hiếm chỉ dành cho hoàng tộc và giới quý tộc thời xưa. Trong triều Thanh, món tổ yến được dùng thường xuyên trong các bữa ăn của hoàng hậu, phi tần và các bậc trưởng lão, đặc biệt là các dịp lễ lớn hay tiệc cung đình thịnh soạn. Người xưa tin rằng tổ yến có thể bổ phế, dưỡng nhan, tăng cường sinh lực và kéo dài tuổi thọ, những công dụng vô cùng phù hợp với đời sống cung đình nơi thời gian và sức khỏe luôn được xem trọng hàng đầu. Kết hợp với tổ yến là hạt sen, biểu tượng cho sự thanh khiết, thanh tịnh trong văn hóa phương Đông. Hạt sen có vị ngọt nhẹ, tính bình, thường được dùng trong các món ăn bổ dưỡng để an thần, dưỡng tâm và làm đẹp da. Khi trưng cùng tổ yến, hai nguyên liệu này tạo nên một món ăn không chỉ thanh đạm mà còn có giá trị dinh dưỡng cao, dễ tiêu hóa và phù hợp với mọi độ tuổi. Phương pháp chế biến món tổ yến trưng hạt sen tuy không phức tạp nhưng lại yêu cầu sự tỉ mỉ và kiên nhẫn. Tổ yến sau khi được làm sạch phải được ngâm nước lọc trong nhiều giờ để nở mềm hoàn toàn mà vẫn giữ nguyên sợi. Hạt sen, tốt nhất là loại hạt sen tươi hoặc sen Huế, được luộc chín đến khi mềm nhưng không bị nát. Sau đó, tất cả được cho vào thố sứ, thêm vào một lượng đường phèn vừa đủ để làm dịu vị mà không lấn át hương tự nhiên, rồi trưng cách thủy trong khoảng 30 đến 45 phút. Quan trọng nhất là phải giữ nhiệt độ ổn định để yến giữ được kết cấu sợi trong, dai nhẹ và nước trưng không bị đục hay gắt vị. Khi thưởng thức, người ta thường ăn nóng vào mùa đông hoặc ăn lạnh vào mùa hè, mỗi cách đều mang lại một trải nghiệm khác biệt. Vị ngọt thanh, sợi yến mịn màng, hạt sen bùi béo, tất cả hòa quyện trong một tổng thể nhẹ nhàng nhưng sâu lắng, giống như cảm giác an yên cuối cùng khi tiệc đã tàn và dư âm vẫn còn đọng lại trong lòng thực khách. Ngày nay, tổ yến trưng hạt sen không còn là món ăn chỉ dành cho hoàng tộc mà đã trở thành một phần của văn hóa ẩm thực dưỡng sinh phổ biến tại Trung Quốc và nhiều quốc gia châu Á. Tuy nhiên, để thưởng thức món ăn này đúng chất cung đình, từ nguyên liệu đến cách chế biến đều cần được chăm chút kỹ lưỡng, điều mà không phải nơi nào cũng có thể tái hiện một cách hoàn hảo. Và như thế, món ăn nhẹ nhàng nhưng đầy tinh túy này chính là lời chào thanh nhã mà ẩm thực triều Thanh gửi gắm đến người thưởng thức hiện đại. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng hành trình ẩm thực trong suốt chuyến đi khám phá những món cao lương mỹ vị từng làm nức lòng bậc quân vương.
Đừng quên nhấn nút đăng ký và theo dõi để tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những kho báu ẩm thực từ khắp nơi trên thế giới. Hẹn gặp lại quý vị trong những hành trình tiếp theo, nơi ẩm thực không chỉ là món ăn mà là ký ức, văn hóa và nghệ thuật sống.